bắn pháo hoa của Nhật đây. Đông vui chưa? Người đâu kể cá này anh Văn. Không phải cá à? Bán cá này. Cá này là cá cho trẻ con nhá, chú Huy nhá. Không có cá sống đâu. Đây cá sống đây. Bán cá cảnh nhưng mà cá này nó trông nó hơi bẩn bẩn. Đây bán côn trùng này, mấy con dế giết. Cánh cứng các kiểu. Rồi vẫn bán. Bọn này nó chơi tai. Một phát cho nó khoái, xong mắt đi cứ bắn tay ra để nhảm nhỉ. Toàn thế. Mình tổ phát nữa. Yeah, rất là chat. Anh em nào chơi chơi đây anh em đi vòng tham quan lễ hội của Nhật tí thế nào, đi vòng này nào. Trai gái nam nữ già trẻ này đổ bộ ra đây hết. Cái đèo này nhìn em Tây kia mà nồi vãi đái không phải Tây đâu, người Nhật đấy, không phải Tây đâu. Rơi đầy xác pháo này. Đây anh em lại đi dạo tiếp đi. Nhớ, cứ nhau đi chỉnh Đây, xe rồi. không đi dạo ngắm người ấy. Ta để. Thằng em trước kìa em. Đâu? Ở đây à? Mặc theo kiểu hiện đại. Trễ. Trông giống phong cách Việt Nam không? Chả khác gì nhỉ? Như kiểu mấy con ấy Việt Nam nhỉ?
cố bán. Ừ? Vừa hiện đại vừa cổ. Mặt đầy phấn này ạ. Con chụp ảnh đúng không? Con chụp ảnh đi. Cười xinh lắm. Đâu đâu? Đây này. Ừ, cười nhìn xinh lắm.